Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cái bay mission, bay theo cái nhiệm vụ mà được thiết lập sẵn ở trên Litchi. Thì đây đầu tiên là chúng ta có cái con drone. Thì đầu tiên chúng ta phải kiểm tra chắc chắn rằng là cái pin của nó này. Đấy, chúng ta kiểm tra pin. Pin nó phải đảm bảo rằng là đấy, nó đủ 4 vạch pin. Tiếp theo là cái phần đây, tương tự đối với pin của điều khiển chúng ta cũng phải kiểm tra. Nữa là cái Litchi ấy, thì khi mà bay nhiệm vụ ấy, bắt buộc chúng ta phải để ở chế độ normal. Chứ chúng ta bay ở chế độ thử nghiệm hoặc chế độ sport này thì nó không ổn nha. Rồi, ok. Giờ tôi sẽ tiến hành gắn cái cần điều khiển vào. Sau khi gắn cần điều khiển vào rồi thì mọi người sẽ tiến hành gắn cái tay cầm vào thiết bị. Đó. Sau đó ta sẽ bật cái màn hình điều khiển lên. Đấy, thì khi mà vào đây ấy, thì nó sẽ hỏi chế độ nào thì mình sẽ kích đúp vào cái phần Litchi. Chúng ta sẽ khởi động cả cái con drone lên. Khởi động drone lên. Thì bây giờ tôi mới khởi động drone lên, thế nên là nó báo mất tín hiệu. Bây giờ mình phải chờ nó một chút. Trong thời gian chờ thì chúng ta kích vào cái phần FPV này. Sau đó ta chuyển sang cái phần lịch bay. Thì trong cái phần lịch bay này chúng ta sẽ tiến hành gọi là vào cái open này. Ta sẽ tải của chuyến bay về. Thì đây, cái vùng bay QH này là ở trong cái clip trước chúng ta đã làm rồi đúng không? Ta sẽ tải về này. Ta sẽ tiến hành tải. Thì cái này nó bắt buộc là khi mình phải có mạng internet nhá, thì mình mới tải được cái vùng bay này về. Đây thì là đã tải được rồi. Đấy, bây giờ tôi sẽ tiến hành bay. Thì trước khi bay ấy, thì chúng ta phải chờ cho cái con drone này nó có đủ cái số lượng vệ tinh để nó lấy được cái vị trí home point trước đã. Đây, sau khi mà các bạn nhìn thấy có cái chữ H này thì chính là cái home point mà nó đã lấy được rồi. Thì lấy được rồi thì mình có thể bắt đầu bay. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành kéo cái càng để khởi động cái con drone. Đấy, drone nó đã bắt đầu nó bay rồi. Nó sẽ tiến hành cất cánh lên, sau đó ta sẽ tiến hành làm nhiệm vụ. Chúng ta cứ cho nó bay lên trước đã. Sau khi bay lên xong ấy, đây nó có cái phần play đây này, ta kích vào play. Sau đó nó tự động nó select điểm số 1 rồi, bây giờ ta sẽ kích vào chữ đi. Thì đấy, bây giờ drone nó sẽ bắt đầu nó tiến hành là nó bay lên đến độ cao. Bay lên đến độ cao mà chúng ta đã thiết lập là độ cao 300 mét. Sau đó nó sẽ tiến hành lấy nó đến cái điểm đầu tiên và nó thực hiện nhiệm vụ. Đây, mọi người có thể nhìn ở cái góc bên này. Đấy, là nó đang lấy độ cao đấy. Đây, chúng ta có thể là chuyển sang đây để chúng ta nhìn. Thì ở đây ấy, thì khi mà đến độ cao thì nó sẽ bắt đầu nó di chuyển sang điểm số 1 và nó sẽ tự động nó quay cái gimbal xuống một cái góc 90 độ vuông góc với mặt đất. Nhưng mà tuy nhiên trong một số trường hợp ấy thì có thể là nó không tự động làm điều đấy. Thế thì mọi người phải lưu ý là nếu không thấy nó vuông góc cái góc 90 độ xuống dưới mặt đất ấy, thì bắt buộc ta phải kéo cái nó có một cái núm xoay ở phía bên tay trái ấy. Núm xoay ở phía bên tay trái ấy. Thì mọi người có thể là kéo nó xuống. Đây, tôi sẽ tiến hành kéo nó xuống này. Đó, kéo xuống vuông góc với mặt đất. Đấy, khi nào nó về đến trừ 90 như trên màn hình thì là được. Đây, bây giờ tôi sẽ có thể phóng to cái góc này lên cho mọi người thấy là nó đang làm nhiệm vụ này. Đấy, nó đang di chuyển đến điểm số 1. Đấy, mọi người có thể nhìn thấy cái tốc độ của nó ở phía góc dưới màn hình đấy. Thì tốc độ của nó thì nó sẽ được thể hiện ở chỗ đó. Đây, bây giờ mọi người sẽ nhìn sang ở bên tay phải. Ở bên tay phải thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ bắt đầu nó chụp cái tấm hình đầu tiên. Đấy, bắt đầu nó lấy vị trí này. Khi nó chụp ấy thì mọi người nhìn thấy là đấy, mọi người có nhìn thấy là ở cái chỗ cái nút phím chụp ảnh ấy, nó tự động nó chụp một bức ảnh. Đấy thì gọi là bay mission, tức là bay theo cái lưới mình thiết lập
và các cái vị trí mà mình yêu cầu nó chụp ảnh ấy, thì là nó sẽ đến cái vị trí đấy và bắt đầu là nó chụp những cái tấm hình. Bây giờ là bắt đầu đến cái điểm số 2. Tiếp tục nó sẽ tiếp tục nó chụp. Đấy, và nó sẽ cứ như thế, nó sẽ đi liên tục như vậy cho đến khi nào mà nó xong hết tất cả các điểm. Thì cái này trong quá trình bay, đây mọi người sẽ lưu ý, mọi người để ý này. Đây này, nó đang lấy ở cái vị trí điểm số 2 này. Nó đang rất khó lấy vị trí ở điểm số 2, nó đang không lấy được vị trí ở điểm số 2 các bạn ạ. Thì những cái trường hợp này là mình phải rất để ý. Đây này, nếu mà không lấy được vị trí, sau một lúc không lấy được vị trí thì nó sẽ tự động nó về nhà. Thế thì khi mà trường hợp như vậy thì mình phải can thiệp vào để mình bắt nó tiếp tục làm việc. Mình sẽ chờ một chút. Đó, cuối cùng thì nó cũng đã lấy được cái điểm ở vị trí số 2. Cái này thì nó có rất nhiều những cái nguyên nhân để dẫn đến cái việc là nó không lấy được cái vị trí ở điểm số 2 này. Có thể ở cái vị trí đấy tại thời điểm này gió nó to quá, hoặc là cái vị trí đấy nó đang bị một cái thiết bị gì đấy nó làm cho gây ra nhiễu cái sóng. Thế nên là mãi nó không lấy được cái vị trí, nó không chụp được cái bức ảnh ở vị trí đấy. Đấy, như cái điểm vị trí 3 này thì nó rất nhanh. Đấy các bạn thấy không ạ? Thì nó đã có thể là nó lấy được cái điểm đó rồi. Đây tiếp tục thì trong quá trình bay ấy, thì mọi người cố gắng là đứng hướng cái cần điều khiển của mình về cái hướng mà con drone của mình nó đang làm nhiệm vụ ấy. Mình cái này thì nó hơi liên quan đến cái việc là mọi người phải có kiến thức kỹ năng một chút về cái bản đồ thì mình có thể xác định được định hướng. Đấy, hoặc là cái cách đơn giản nhất là mọi người cứ đứng, nó nhìn vào địa hình, vật xung quanh ấy. Ví dụ như là ở đây bây giờ tôi đang đứng, tôi nhìn thấy đằng trước là có một cái con sông, đúng không ạ? Thì tôi biết là cái con drone của mình nó đang bay về cái hướng con sông. Thì bây giờ tôi cứ quay người về cái hướng của con sông này thì là đảm bảo là nó bay và nó chụp con drone của mình ở hướng đó. Thì mình hướng cái cần điều khiển của mình về cái hướng đó thì là đảm bảo rằng cái tín hiệu vệ tinh nó được truyền đến một cái cách gọi là đầy đủ nhất. Đấy, chúng ta sẽ tiến hành chờ đợi con drone đến khi nó làm nhiệm vụ thì nó làm nhiệm vụ nhanh lắm. Đó, cái thời gian bay cất và hạ cánh thì nó lâu thôi, chứ còn thời gian mà để mà bay ấy thì trên khi nó đã lên trên trời ổn định tín hiệu rồi thì nó bay rất là nhanh. Mình chỉ sợ nhất là cái trường hợp mà khi nó đi lên sau đó nó không lấy được cái vị trí, hoặc nó mất vị trí, hoặc nó bị gây nhiễu bởi một cái gì đó thì bắt đầu là nó tự động nó về. Thế nên là trong quá trình bay là mọi người phải rất là lưu ý rằng là phải theo dõi cái thiết bị của mình liên tục để đảm bảo rằng là không sợ nó bị đứt đoạn trong cái quá trình mà nó bay ở trên trời. Đấy. Thì mọi người có thể phóng đổi giữa hai màn hình bằng cách là mình click. Đấy, vừa rồi tôi đã click vào cái điểm ở bên cạnh. Đấy, vào cái góc phía trái, phía phải dưới để xem là cái hình ảnh cụ thể ở phía trong của con drone nó đang bay như thế nào. Đó, cái hình ảnh mà nó đang lấy về đấy. Còn lại thì là cái bản đồ thì bây giờ nó sẽ thu nhỏ lại thành một cái điểm góc ở phía dưới. Đấy, bây giờ là drone chúng ta đang lấy điểm vị trí số 10. Vâng, đã chụp ảnh thành công. Bây giờ tiếp tục drone sẽ di chuyển sang điểm số 11. Đây là một cái khu vực cái đường cao tốc Bắc Nam chạy qua khu vực mà chúng ta đang tiến hành đo vẽ. Đấy, chúng ta nhìn thấy là ở phía dưới thì tuyến đường này đang tiến hành thông xe kỹ thuật và chuẩn bị cho các cái công việc hoàn thành tiếp theo của tuyến đường cao tốc này. Đấy, thì cái vùng bay này của chúng ta là điểm dân cư, nhưng mà nó cũng khi mà mở rộng ra thì nó cũng có phủ trùm một chút của cái phần của cái diện tích của cái đường cao tốc này. Như vậy là drone chúng ta đã hoàn thành 12 trên 36 điểm. Thời lượng pin của chúng ta thì vẫn còn khá là tốt, chúng ta còn 78% pin. Bây giờ là 77% pin. Tôi dự đoán rằng là khi mà hoàn thành cái nhiệm vụ này, bay về đến đích thì drone sẽ còn khoảng 25% pin, khoảng 30% pin, có lẽ vậy. Cái việc mà cái phần trăm pin này nó phụ thuộc vào có thể là những cái dòng máy drone mà gần đây thì là drone
nó cái pin nó khá là tốt và nó có cái chế độ pin thông minh. Thế thì khi mà cái pin thông minh ấy, thì nó sẽ đảm bảo rằng là cái tính toán cái thời lượng pin của nó khá là chính xác so với cả các loại pin của cái thời điểm ngày xưa. Đấy, thế nên là khi chúng ta sử dụng những cái dòng Ron đời mới thì nó sẽ yên tâm hơn rất là nhiều so với cả những cái dòng Ron đời cũ. Thì có thể là kể cả là nó được hãng DJI thì nó có một số các cái phần mềm lập trình đường bay như là DJI Pilot dành cho những cái dòng mà những cái con drone cỡ lớn, hoặc là cái kinh điển là Pic4a Capture. Vì Pic4a Capture bản chất thì cũng là cái phần mềm của bên thứ ba, nhưng mà nó là phần mềm kinh điển từ xưa giờ, hỗ trợ hầu hết những cái con của dòng DJI, kể cả là Parrot. Đấy, thì cũng đều được hỗ trợ. Nhưng mà đối với cả chúng ta thì chúng ta thấy là những cái phần mềm như Litchi thì vẫn có đất dụng võ trong cái việc là những cái thiết bị giá rẻ. Như kiểu con của tôi đây là con E2S, thì là một con cũng khá là ổn, mà thuộc đúng dạng dòng ngon bổ rẻ. Nhưng vấn đề là nó lại không được những cái như là Pic4a Capture nó hỗ trợ, thì mình sẽ hơi vất vả trong cái việc là mình xây dựng cái lưới bay cho nó. Nhưng mà tuy nhiên là mọi người thấy rằng là bay Litchi cũng khá là mượt mà và cũng khá là tốt. Giá của phần mềm Litchi này ở trên App Store hoặc là iOS thì nó cũng chỉ rơi vào khoảng 600.000. Đợt vừa rồi Black Friday thì mình cũng có chia sẻ với cả các bạn để các bạn đi, các bạn mua cái mua thì đợt vừa rồi là cũng khá nhiều bạn mua được ở một cái mức giá khá là rẻ đấy, thì cũng khá là ổn, đúng không ạ? Bây giờ chúng ta đang chụp được đến điểm số 20 và cái tín hiệu đường truyền thì khá là tốt. Điểm số 20 đang sang điểm số 21 và pin chúng ta vẫn còn tới 69% pin. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ đến điểm số 22. Đấy. Trong quá trình bay ấy thì Litchi nó sẽ tự động nó điều khiển cái màn hình bay, sóng phóng to thu nhỏ. Tất nhiên là chúng ta vẫn có thể là điều khiển thủ công. Đấy. Điểm 22 đã hoàn thành. Chúng ta sẽ switch sang cái màn hình to này để nhìn thấy những cái hình ảnh gọi là ở dưới hiện trường, thì nó sẽ đỡ nhàm chán hơn so với cái việc nhìn vào cái màn hình. Đấy. Hôm nay thì thời tiết rất là đẹp. Bây giờ là 10 giờ 24 phút. Mức gió hôm nay tôi đo thì ở đây là gió khoảng gió cấp 2. Một cái thời tiết rất là đẹp cho cái việc mà bay. Thì vì là đây là một cái khu vực đồng bằng, thế nên là quý vị thấy là cái việc mà bay nó khá là thuận lợi, nó không bị cái gió quẩn. Cái việc mà bay, anh em nào mà làm lâm nghiệp mà bay ở trên núi thì biết là nó có cái gọi là tiểu khí hậu. Thì trong cái tiểu khí hậu đấy thì nó có một cái điều rất là đáng sợ là khi chúng ta bay lên là nó gặp gió quẩn, thì cái gió quẩn này chúng ta không thể lường trước được. Và kể cả là các cái app của DJI hoặc là của UAV Weather hoặc là các cái phần mềm khác, bất kỳ phần mềm nào về thời tiết cũng sẽ không thể dự báo được cái vấn đề gió quẩn. Thế thì cái này nó chỉ là kinh nghiệm thôi. Trong quá trình bay thì chúng ta phải rút ra được những cái kinh nghiệm cho mình trong cái quá trình mà triển khai bay. Thì khi mà bay ấy, thì nó có rất là nhiều những cái rủi ro, mà rủi ro gió quẩn là một cái rủi ro chúng ta sẽ không bao giờ lường trước được. Thế nên là hên xui những cái con máy bay của chúng ta mà nó là một cái con máy bay tốt thì có lẽ chúng ta sẽ không sợ cái điều đó. Nhưng mà nếu mà nó là một con máy bay nó chưa được tốt lắm thì bay thì nó sẽ rất là rủi ro, gặp gió quẩn là đứt. Litchi này thì nó có một cái chức năng thông minh. Mình đã nói ở trước đó rồi là khi mà nó đến một cái điểm mà nó không lấy được vị trí thì nó sẽ tự động nó bỏ cái nhiệm vụ hiện tại và nó return to home, nó quay về cái vị trí ban đầu. Thế nên là đây là một cái chức năng rất là hữu ích, mà thực ra là bây giờ các cái phần mềm lập trình đường bay khác thì nó cũng đều như thế cả. Đấy. Chúng ta sẽ quay trở lại cái màn hình của bảng điều khiển để xem là drone đã hoàn thành được bao nhiêu điểm. Như trên màn hình thì chúng ta thấy là drone đang tiếp cận đến điểm số 29 và thực hiện thành công
cái tấm ảnh tại điểm số 29 và đang tiến đến cái điểm số 30. Thành công điểm số 30. Bây giờ tiếp tục đang ở hướng ven sông và tiến hành chuyển sang cái điểm 31. Nhưng mà nhìn thấy trên màn hình là một cái động tác quay cam rất là đẹp và tự động ở trên Litchi quay cam. Đấy, trong quá trình là di chuyển từ cái điểm số 30 đến cái điểm xa điểm 31. Trên cái Litchi này thì mọi người cũng có thể nhìn thấy thêm một cái số thông số nha. Mọi người nhìn cái điểm cái 30, 31, 32 thì mọi người biết rồi đúng không ạ? Đây là số thứ tự của cái điểm mà Litchi cần phải thực hiện nhiệm vụ, Ron cần phải thực hiện nhiệm vụ. Còn cái phần mà 295 điểm tại mỗi một cái điểm đấy thì đấy là giá trị độ cao. Còn cái giá trị mà như mọi người nhìn thấy trên màn hình là 123 m thì đây là cái giá trị của đây là giá trị của khoảng cách giữa các cái điểm, giữa cái điểm trước và điểm sau. Đấy. Vâng, rất nhanh. Chúng ta sắp hoàn thành nhiệm vụ rồi. Chúng ta hiện nay là chúng ta còn 3 điểm nữa. Điểm 34, điểm 35 và điểm 36. Thì như tôi đã nói ở trên ấy, thì là để tiết kiệm thời gian cho drone ấy, tại cái vị trí xuất phát. Thực ra vị trí xuất phát của tôi đang đứng ở một vị trí là trung tâm của khu vực này. Thế thì cái thời gian di chuyển từ cái điểm của tôi đứng đến với cả điểm đầu tiên và từ điểm cuối cùng về cái vị trí tôi đang đứng thì rất là gần. Đấy, nhưng mà đối với cả những người mà cái đứng xa cái khu vùng bay của mình ấy, thì cố gắng là tiếp cận vào gần nhất có thể để cho máy bay tiết kiệm cái thời gian di chuyển đi và di chuyển về. Vâng, shot cuối cùng, last one. Đấy, bây giờ trên màn hình thì quý vị đã nhìn thấy là Ron đang yêu cầu gọi là go home. Nếu mà mọi người mà muốn dừng lại cái động tác go home này, tức là mình muốn hạ cánh ngay tại cái điểm số 36 thì mình sẽ kích vào cái phần này, going home này, thì mình kích vào đấy, tap to cancel. Thì khi mà mình tap to cancel ấy, thì là nó sẽ dừng cái hành động bay về. Đấy, mà nó sẽ để cho mình tiếp tục điều khiển. Thế bây giờ tôi sẽ muốn lấy một cái ảnh 360 ở đây ấy, thì là tôi phải dừng lại, tôi không cho nó về nữa. Đấy, nhưng mà thôi, trong cái hướng dẫn này thì tôi muốn là tôi hướng dẫn cho các bạn trọn vẹn cái bài này để cho nó tự động nó thực hiện và nó hạ cánh. Các bạn đã thấy là cái drone nó bắt đầu nó giảm độ cao và nó hạ cánh. Chúng ta xem thử bây giờ là 10 giờ 29 phút và để xem là máy bay hạ độ cao từ 300 m xuống đến mặt đất thì là hết bao nhiêu lâu. Thì đây cũng là một cái là để cho các bạn tính cái lượng pin và tính cái thời gian lên xuống của một con drone để mình xây dựng cái lưới bay, cái vùng bay cho nó phù hợp. Chúng ta thấy là rất nhanh, chưa đầy 1 phút con drone nó đã gần về nơi rồi. Rất thuận lợi, một chuyến bay rất thuận lợi. Mà chúng ta vẫn còn tới 47% pin. Tức là như vậy là gì ạ? Quý vị có thể thấy là chúng ta có thể bay thêm khoảng 20 điểm nữa vẫn ok, đúng không ạ? Thì trong quá trình hạ cánh ấy, thì khi mà gần đến nơi mà quý vị thấy là drone nó đang bay vị trí không chính xác ấy, thì mọi người có thể điều khiển thủ công để cho máy bay hạ cánh một cách chính xác hơn. Đây thì là quá chuẩn rồi, thì con drone nó sẽ hạ cánh. Đấy, như vậy là chúng ta đã xong nhiệm vụ. Bây giờ chúng ta có thể là mang drone về nhà, tiến hành trút dữ liệu ra và để tiến hành ghép ảnh. Như quý vị thấy là chúng ta bây giờ hiện nay là chúng ta đã từ khi bắt đầu chúng ta cất cánh, kiểm tra thiết bị đến cất cánh bây giờ là 19 phút, tức là drone hoạt động trên trời khoảng 17 phút. Thì thời lượng khi mà về thì pin vẫn còn tới 44% pin. Một cái thời lượng pin rất là ấn tượng và tuyệt vời, đúng không ạ? Rồi, ok, chúng ta sẽ tiến hành xuống để trút dữ liệu vào trong thiết bị và tiến hành ghép ảnh nhé.